Kính thưa giáo sư tiến sĩ Huỳnh Văn Sơn, Phó Hiệu trưởng Tổ chức trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa thầy sĩ Nguyễn Ngọc Trung, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Trưởng phòng Tổ chức Hành chính. Kính thưa quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, thưa các anh chị cựu sinh viên, học viên và các em sinh viên thân mến. Hòa chung không khí vui tươi của cả nước hướng về ngày nhà giáo Việt Nam, hôm nay khoa giáo dục chính trị trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 35 năm ngày thành lập và chào mừng ngày nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11. Đây là dịp để chúng ta cùng tri ân và tôn vinh các thế hệ thầy cô giáo đã và đang tâm huyết với nghề, cống hiến hết sức mình cho sự nghiệp giáo dục đào tạo. Đây cũng là dịp để chúng ta nhìn lại 35 năm, một chặng đường hình thành và phát triển. Đồng thời, đây cũng là dịp để các sinh viên bày tỏ tình cảm sâu sắc nhất, chân thành nhất tới các thầy cô giáo. Sự có mặt của quý vị đại biểu, các thầy cô giáo và các anh chị cựu sinh viên, học viên và sinh viên hôm nay là nguồn cổ vũ, động viên to lớn đối với tập thể khoa giáo dục chính trị. Trong buổi lễ trang trọng này, cho phép tôi thay mặt toàn thể các thầy cô giáo trong khoa xin nhiệt liệt chúc mừng các đồng chí lãnh đạo trường, xin chúc mừng các thầy cô giáo, những người đã và đang cống hiến hết sức mình cho sự nghiệp trồng đời dưới ngôi nhà chung giáo dục chính trị. Xin chúc mừng toàn thể các anh chị cựu sinh viên, học viên, những người bạn đồng nghiệp và tất cả các em sinh viên khoa giáo dục chính trị thân yêu, các nhà giáo, những kỹ sư tâm hồn tương lai của chúng ta. Kính chúc quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, toàn thể các anh chị cựu sinh viên, học viên và sinh viên khoa ta sức khỏe, hạnh phúc và thật nhiều thành công. Kính thưa quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, thưa toàn thể các anh chị cựu sinh viên, học viên và sinh viên, từ ngàn xưa, tôn sư trọng đạo là một truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta. Truyền thống ấy đã trở thành một nét đẹp văn hóa đặc thù trong tâm thức của người Việt. Có những giá trị sẽ vĩnh hằng trong quan niệm, trong đạo lý của mọi thời đại, và tôn sư trọng đạo là một trong các giá trị vĩnh hằng đó. Ông cha ta quan điểm lương sư hướng quốc, biết dựa vào người thầy thì đất nước sẽ hưng thịnh. Để nói lên vai trò đặc biệt quan trọng của đội ngũ nhà giáo đối với sự phát triển của quốc gia, nghề nhà giáo luôn luôn được tôn vinh là nghề cao quý nhất trong các nghề cao quý. Lúc sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói: người thầy giáo tốt, thầy giáo xứng đáng là thầy giáo, là người vẻ vang nhất. Dù là tên tuổi không đăng báo, không được thưởng huân chương, song những người thầy giáo tốt là những anh hùng vô danh. Thực hiện lời dạy của Bác, Đảng ta đã coi giáo dục đào tạo là quốc sách hàng đầu, và đội ngũ các thầy cô giáo là nhân tố quyết định cho phát triển giáo dục của nước nhà. Đặc biệt hiện nay, toàn ngành giáo dục đang nỗ lực quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết số 29, hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo. Trong quá trình đổi mới ấy, không thể không nói đến một tập thể đoàn kết, gần gũi, thân yêu và đầm ấm. Đó là khoa giáo dục chính trị trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh, gắn liền với 35 năm hình thành và phát triển. Từ tổ Mác Lênin năm 1985, trước yêu cầu cấp thiết về việc đào tạo đội ngũ giáo viên giáo dục công dân trong các trường trung học phổ thông, Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Giáo dục đã ra quyết định số 607 ngày 8 tháng 6 năm 1985 cho phép thành lập khoa Mác Lênin, và đến năm 1989 đổi tên thành khoa giáo dục chính trị. 35 năm qua, khoa giáo dục chính trị đã đào tạo được trên 6.000 sinh viên, đóng góp xứng đáng cho đội ngũ giáo viên giáo dục công dân của các tỉnh phía Nam và cả nước. Nhìn chung, các sinh viên tốt nghiệp đều có việc làm đúng với chuyên ngành đào tạo, phần lớn đều trở thành các giáo viên cốt cán, các cán bộ quản lý giỏi của các trường trung học phổ thông.
các cơ sở giáo dục đào tạo. Một số lớn sinh viên đã trở thành thạc sĩ, tiến sĩ, giảng dạy trong các trường đại học cao đẳng ở mọi miền đất nước. Có không ít người đang giữ những chức vụ quan trọng trong các cơ quan đảng và nhà nước. Hiện nay đội ngũ của khoa là 23 viên chức, trong đó bao gồm 21 giảng viên, 2 chuyên viên, gồm có 1 phó giáo sư, 4 tiến sĩ, 17 thạc sĩ, 3 giảng viên đang học nghiên cứu sinh và 1 giảng viên đang học cao học. Trong những năm vừa qua, hoạt động giảng dạy và nghiên cứu khoa học của giảng viên và sinh viên trong khoa có nhiều khởi sắc. Các giảng viên tích cực đổi mới nội dung và phương pháp giảng dạy. Trung bình hàng năm có từ 3 đến 5 đề tài nghiên cứu khoa học của giảng viên, từ 7 đến 10 đề tài nghiên cứu khoa học của sinh viên. Khoa đang nỗ lực cùng với phòng sau đại học để mở mã ngành cao học triết học. Nhiều giảng viên thường xuyên thực hiện đề tài nghiên cứu khoa học và các hoạt động bồi dưỡng giáo viên trung học phổ thông. Các giảng viên đã biên soạn giáo trình, sách chuyên khảo và tham khảo phục vụ hoạt động dạy và học. Với những thành tích trên đây, trong nhiều năm qua, khoa giáo dục chính trị được công nhận là tập thể lao động xuất sắc, được Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo tặng bằng khen, giấy khen. Những thành tích đạt được trong 35 năm qua tuy còn khiêm tốn nhưng thật là đáng trân trọng. Trước hết là do sự quan tâm sâu sắc và sự chỉ đạo lãnh đạo của Đảng ủy, Ban giám hiệu nhà trường, đặc biệt là cá nhân đồng chí Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng trường, tiến sĩ Nguyễn Thị Minh Hồng và đồng chí Phó Hiệu trưởng của Trách trường, giáo sư tiến sĩ Huỳnh Văn Sơn. Và hôm nay báo cáo với các quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, các bạn sinh viên, học viên, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng trường, tiến sĩ Nguyễn Thị Minh Hồng vì lý do công tác và vì vậy cho nên là không đến tham dự cái buổi lễ của khoa giáo dục chính trị được, và có gửi lời chúc mừng đến toàn thể các cán bộ giảng viên, sinh viên của khoa ta, cũng như là chúc sức khỏe tất cả các quý vị đại biểu, các cựu sinh viên, học viên và sinh viên thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Đấy là lời của tiến sĩ Nguyễn Thị Minh Hồng. Tôi xin gửi lời chuyển đến cái buổi lễ của chúng ta. Tôi xin đề nghị một cái tràng pháo tay để tri ân chúc mừng của Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng trường. Cái thành tích của khoa giáo dục chính trị không thể không nói đến là nhờ có sự phối hợp chặt chẽ của các phòng ban, trung tâm, các khoa bạn và các đơn vị trong trường. Khoa giáo dục chính trị xin trân trọng gửi lời tri ân và cảm ơn sâu sắc nhất. Đặc biệt, để có được một khoa giáo dục chính trị như ngày hôm nay, đó là kết quả nỗ lực phấn đấu của nhiều thế hệ thầy cô giáo trong khoa. Những người đã và đang ngày đêm vượt mọi khó khăn trong cuộc sống thường ngày với lòng nhiệt huyết và đam mê nghề nghiệp, với trách nhiệm cao cả của người thầy đã dành mọi tình cảm và trí tuệ cho sinh viên, cho sự phát triển chung của khoa. Thay mặt chi ủy và ban chủ nhiệm khoa, tôi xin gửi lời tri ân và gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả các quý thầy cô. Đồng thời, để có được thành công của chặng đường 35 năm qua, chúng ta không thể không nói đến các thế hệ sinh viên, học viên đã tốt nghiệp và đang học tập dưới ngôi nhà chung khoa giáo dục chính trị. Chính sự nỗ lực học tập, hợp tác của các anh, các chị, các bạn là nguồn cổ vũ động viên to lớn cho các thế hệ thầy cô giáo trong việc thực hiện nhiệm vụ cao cả của mình. Xin nhiệt liệt cảm ơn các anh chị và các bạn. Kính thưa quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, toàn thể các anh chị cựu sinh viên, học viên và sinh viên thân mến, trong buổi lễ long trọng này, cho phép tôi có đôi lời chia sẻ cùng các thế hệ sinh viên, học viên của khoa. Các em, các bạn cựu sinh viên, học viên thân mến, thật là hạnh phúc và tự hào với những thành tích mà các em, các bạn đã đạt được từ khi tạm biệt ngôi nhà chung khoa giáo dục chính trị, trường đại học sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Để phục vụ trên mọi miền tổ quốc thân yêu, thầy luôn luôn dõi theo và đồng hành cùng các em. Được biết, rất nhiều em muốn trở về thăm ngôi trường cũ thân thương, thăm các thầy cô giáo cũ và những người đồng nghiệp mới đang thầm lặng cống hiến cho sự nghiệp giáo dục. Nhưng do điều kiện công việc,
mà chưa trở về được. Từ đáy lòng mình, thầy rất cảm kích về tình cảm sâu nặng của các em và mong muốn các em hãy mãi mãi phát huy tinh thần nhiệt huyết giáo dục chính trị năm xưa. Các em sinh viên K46 thân yêu, đã hơn 1 tháng học tập, các em thật là tự hào vì mình đã là sinh viên của trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Các em tự hào thật vì có một môi trường học tập và hoạt động mới với biết bao ước mơ khát vọng, hoài bão đang ấp ủ và lý tưởng trong sáng đẹp đẽ. Không còn nghi ngờ gì nữa, sự lựa chọn của các em vào khoa giáo dục chính trị là một sự lựa chọn đúng đắn. Sự lựa chọn đúng đắn bởi vì các em sẽ tự tin tiếp bước các thầy trai trong sự nghiệp cao quý, dạy học môn giáo dục công dân, giáo dục con người. Thầy chúc các em thành công. Các em sinh viên K43, K44, K45 yêu quý, ngôi nhà chung khoa giáo dục chính trị, các em đã quá đỗi thân thuộc, tình cảm và trách nhiệm, lòng tin và lý trí, trái tim và khối óc, ước vọng và khát khao cháy bỏng luôn luôn được các em rèn giũa và trau dồi. Thầy tin rằng trong tiềm thức của các em không bao giờ phai nhạt một thông điệp: kỷ luật, đam mê và ý chí là tiền đề của mọi thành công. Kính thưa quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, thưa toàn thể các anh chị cựu sinh viên, học viên và các em sinh viên, ngày nay khi đất nước bước vào thời kỳ hội nhập gắn liền với nền kinh tế tri thức, khi sự nghiệp đổi mới ngày càng đi vào chiều sâu, thì vai trò của các môn lý luận chính trị và giảng dạy các môn lý luận chính trị ngày càng trở nên quan trọng. Bởi vì một trong những chức năng quan trọng của các môn học này là tuyên truyền đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước, định hướng về mặt tư tưởng, quan điểm cho người học, trang bị cho họ thế giới quan và phương pháp luận khoa học trong nhận thức và thực tiễn. Trong bối cảnh ấy, toàn thể cán bộ viên chức khoa giáo dục chính trị đang cố gắng vươn lên về mọi mặt. Như Bác đã từng nói, chính những con người làm thay đổi hoàn cảnh và bản thân nhà giáo dục cũng cần phải được giáo dục. Trước mắt, khoa đang tiến hành đổi mới mạnh mẽ nội dung, chương trình, phương pháp giảng dạy nhằm phát triển năng lực và phẩm chất của người học. Hy vọng rằng trong những năm tới, với quyết tâm đổi mới, với nỗ lực của toàn thể cán bộ giảng viên, khoa giáo dục chính trị nhất định sẽ có nhiều chuyển biến mạnh mẽ, đáp ứng tốt hơn yêu cầu đào tạo trong giai đoạn mới, xứng đáng là một khoa thành viên của trường Đại học Sư phạm trọng điểm phía Nam. Kính thưa quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, các anh chị cựu sinh viên, học viên và sinh viên thân mến, trong buổi lễ trang trọng này, khoa giáo dục chính trị xin bày tỏ lời cảm ơn sâu sắc nhất đến các quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, các anh chị cựu sinh viên, học viên và các em sinh viên đã đến chung vui chúc mừng, ủng hộ cả về vật chất lẫn tinh thần cho khoa nhân ngày Nhà giáo Việt Nam và kỷ niệm 35 năm ngày thành lập. Kính chúc quý vị đại biểu, các thầy cô giáo, các anh chị cựu sinh viên, học viên và sinh viên khoa ta thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Trân trọng cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn thầy và xin mời thầy nán lại sân khấu để nhận bó hoa chúc mừng từ các em sinh viên. Sau đây, chúng tôi xin trân trọng kính mời em Trần Phước Lời, bí thư đoàn khoa lên tặng bó hoa tươi thắm tới thầy. Xin kính mời em. Thấu hiểu được những truyền thống và những định hướng trong tương lai của khoa, chúng ta đội ngũ những người kế cận, những sinh viên đang ngồi đây càng tự hào thêm về khoa và nguyện cố gắng ra sức vươn lên trong học tập và rèn luyện. Đồng thời điều đó cũng đặt lên vai của các thế hệ